ARI or AARI, the spelling can differ. Cái kỹ thuật này được gọi là ARI, thì nó có đánh phần là ARI như bạn thấy trên cái slide, hoặc là có nơi nó có đánh phần là hai chữ R, ARRI. So RE basically means hook. If you have your needles with you can see a small hook over here. Thì ARI cái Ấn Độ dịch ra chính xác đó là cái móc, thì giống như mọi người nhìn trên cái kim của mình nó sẽ có một cái móc nhỏ ở đầu. So basically what we do is using this hook we do chains in the on the fabric. Thì sử dụng cái móc xích này mình sẽ làm ra được những cái móc nối giống như móc dây xích ở trên cái tấm vải của mình. So the whole of tambo beading or ari work is with chains. If you master the chains, you can do any embroidery. Thì cái kỹ thuật nền tảng của tambo beading hay là ari thì nó là cái cách tạo ra những cái móc xích bằng chỉ như vậy. Thì nếu mà mình cái kỹ thuật của mình mà nắm vững được cái kỹ thuật tạo ra cái móc xích đó thì gần như là mình có thể thành thạo được cái kỹ thuật tambo. So many centuries ago, they used to export embroidered items to Persian and other Europe countries. So that's how it reached Europe. From India, it traveled to Europe, and the Europeans loved this technique because it is faster. The normal embroidery, you need to put your hand down, up. It takes a lot of time, but this goes like this. So it's easier and faster. So the French people liked this technique, and that's why they adopted it. Thì là rất là nhiều thế kỷ trước á, thì cái kỹ thuật này nó bắt nguồn từ Ấn Độ, và những cái sản phẩm nó được sản xuất ở Ấn Độ thì nó được du nhập qua châu Âu, và người Pháp nó rất là thích những cái sản phẩm đó cũng như cái kỹ thuật này. Tại vì khi mà sử dụng cái kỹ thuật tambo này nó nhanh hơn và nó hiệu quả hơn. Cái kim của mình chỉ cần đi lên đi xuống, còn như thêu bình thường á là mình phải đâm kim xuống và mình phải đâm ngược lên thì nó sẽ mất nhiều thời gian hơn. Và bởi vậy đó là người Pháp họ thích và họ mới bắt đầu học và ứng dụng cái kỹ thuật này. So in French, it is known as tambour embroidery or luneville. So luneville is a place where first the embroidery was adopted. They started doing this embroidery in a city called Luneville. Thì đó thì người Pháp họ mới học cái kỹ thuật này và họ đặt cái tên đó là tambour, còn cái tên gốc ở Ấn Độ thì như mọi người biết đó là nó là Ari. Thì họ gọi là tambour hoặc là can you say the name of the city again? Luneville. Thì đó là tên của một cái thành phố ở Pháp, là cái tên mà người ta làm cái kỹ thuật này. Yeah, it's in Europe. So this embroidery is also known as luneville. It is also known as tambour and also known as ari. All three names mean the same embroidery. Đó, cái kỹ thuật này nó có đến 3 cái tên, thì Ari là cái tên gốc từ Ấn Độ. Hai cái tên kia là sau khi mình đến du nhập và vào Pháp thì người ta mới gọi đó là tambour và luneville. So this name is because it is from that city. This name is tambour means drum in French. Drum, you know, we make music. Thì Ari là cái móc trong cái Ấn Độ như hồi nãy mình có giải thích. Còn luneville là cái chỗ cái thành phố mà người ta thường hay làm sản xuất cái sản phẩm thêu này. Và tambour thì trong tiếng Pháp đây là cái trống, thì nó giống như là lúc mà mình căng cái khung thêu lên, nó giống như là cái mặt trống vậy đó. So I'll just go to the next. It's the same thing that they are telling what does tambour mean. So all the haute couture designs, all the designers use this embroidery only. Nobody does it by hand anymore. Everybody uses the hook method. Thì bây giờ là đa số những cái nhà may cao cấp, những cái nhà may haute couture của Pháp đó, thì người ta sử dụng cái kỹ thuật tambour này, người ta không có còn sử dụng kim và đâm lên đâm xuống hai mặt. So I just give you a brief of the materials required. Tôi sẽ giới thiệu cho mọi người về những cái vật dụng mà mình cần ha. So the first thing you need is the frame. Okay. It could be a square frame, it could be a round frame. It's just to hold your fabric tight. Thì mọi người cần một cái khung thêu để mà mình có thể căng cái miếng vải lên. Thì mọi người thấy có thể là khung tròn, khung vuông hoặc bất kỳ một cái khung nào để mình căng cái vải lên.
Next, you will need a table or a clamp to hold it because we need both our hands free. With the normal embroidery, what we do is we hold the frame in our hand and we do like this, right? For this, we need both the hands free. So you need your frame to be fixed like this and you need both your hands to work. Thì mọi người sẽ cần một cái dụng cụ gì đó để mà giữ cố định cái khung thêu. Thì với cái kỹ thuật thêu bình thường thì sẽ là một tay mình cầm khung, một tay mình cầm kim, nên mình cần cả hai tay, một tay trên và một tay dưới, do đó mình sẽ cần, như mọi người thấy ở đây là nó gác lên bàn, hoặc là ở đây cứ chuẩn bị cho mọi người cái kẹp để mình cố định cái khung lại để mình có cả hai tay. So next are the needles. This is the tambour needle. What the French use is just more what you say fancy, and this is the local Indian needle. The work is the same, done by both needles. It's just fancy, and this is localized what they use, the workman. Thì cô đang giới thiệu cho mọi người là phía bên tay trái cô là cái cây kim tambour mà người Pháp sử dụng, thì giống như nhìn nó đẹp hơn, nó cầu kỳ hơn, nhưng mà cả hai cái mình đều sử dụng được. Cái bên tay phải mà cô cầm là cái mà những nghệ nhân Ấn Độ thường hay sử dụng, thì nó đơn giản hơn. So even if you use this, if you have, it's okay. Or I will be using for the workshop this needle. Thì mọi người sử dụng cái nào cũng được, nhưng mà cô thì cô quen sử dụng cái mà ở Ấn Độ người ta hay xài không? Okay. Now you have two needles, right? You can see the hook. The smaller one is a bigger hook, but the area is small. This we use to do all the outlines. Thì mọi người có một cái này nó nhỏ hơn, nhưng mà cái móc của nó thì lại bự hơn. Thì mình sẽ sử dụng nó để mình làm những cái đường viền. This needle is thinner and longer, but the hook is really tiny. Còn một cái nữa mọi người thấy là cái đầu nó cao hơn, nó dài hơn, thì nó có cái bự hơn, nhưng mà cái móc của nó lại nhỏ hơn. Thì mình sẽ sử dụng để mình thêu So this one we use for beads, sequins and all, because these materials will have very tiny holes. Thì cái mà có móc nhỏ mình sẽ sử dụng để mà mình đính những cái cườm. Tại vì cườm thì mọi người biết cái lỗ nó nhỏ thôi, mình cần cái móc nhỏ để chui qua được cái lỗ đó. If you're using this, you will be having two more hooks inside. Anybody using this? No, right? For the workshop? Okay. So in case in future you buy this, they have 3-4 sizes with it. So you can use the smallest one for the beads and the biggest one for the outline. You can choose. Mọi người thấy là cái cây mà theo của Pháp nó sẽ đổi được cái đầu. Thì nó đổi đầu lớn, đầu nhỏ tùy vào cái công dụng mà mình muốn sử dụng. Next we use is the metallic thread. Okay. In India we get it in many colors, all pink, green, blue, you name it, you have these colors. So you can beautify your design with any color, but basically we'll be using gold and silver for the course. Thì cô giới thiệu với mọi người đây là cái chỉ ánh kim loại. Cái chỉ này thì nó cũng giống như chỉ may của mình vậy, nó gần như là nó có tất cả mọi màu. Nhưng mà với cái lớp học của mình đó thì mình chủ yếu mình sẽ sử dụng là màu bạc với màu vàng ha. So instead of this, you can even, this is for, see, you want your work to look beautiful, then we use gold. But when doing these things, to save money, we even use the cotton sewing thread, what you use for stitching. You can use that also. Polyester, what do you use? Like here, what, cotton or polyester? Polyester. Polyester is fine. Okay, so you can, for the materials, you can use polyester, but outside wherever, it is going to be gold or silver. Thì cái chỉ kim loại này nó đắt tiền hơn và nó đẹp hơn, nó làm cho cái thiết kế của mình nổi bật hơn. Nhưng mà về cơ bản là mọi người có thể sử dụng tất cả mọi loại chỉ, thậm chí chỉ may như mình xài bình thường mình cũng sử dụng để thêu được. So we get this also in different thickness. If you see, you have this one which is really thin. For beginners, this is good. But later, if you want, you can use the thick one, almost like a gold wire. But it's not gold, just the plating is gold. So same thing with silver, thicker one also you get. Cái dây này nó cũng có nhiều cái độ dày khác nhau. Cái mà mấy bạn đang được có để mà thực hành đó là cái độ dày nó mỏng hơn, cái mỏng thì cô nói là sẽ dễ thực hành hơn. Thì nó có nhiều cái độ dày, nó có cả cái bản dày hơn nữa, nó nổi bật hơn. Next, you can use any materials which has a hole. It could be sequins, beads, cut beads, long beads, anything.
Like we have many over here. As you start the course, you will be seeing it. Thì ngoài chỉ ra để thêu mình còn có cườm để mình đính kết nữa. Thì về cơ bản là mọi người cũng có thể đính kết bằng tất cả mọi loại cườm, miễn sao nó có lỗ để mà mình xỏ chỉ qua được là mình có thể đính kết lên được. Thì mình có cườm trúc, cườm hạt, xong rồi mình có sequin, thì nó cứ có lỗ là mình sẽ có thể đính nó vô được. And this is a special material. It is known as the French wire. Okay, this you'll be learning. This is specially from India, but the Westerners also call it as gold embroidery. So this also I have in many colors. You all can choose the colors you all want. So this is like a spring. Can I have a scissor please? So sorry. Thì cái dây này là một loại dây đặc biệt, nó gọi là dây Azuri này. Zardozi. Dây này là dây Zardozi, là một loại dây mà ở chợ Việt Nam mình hiện giờ là không có bán ha, cô phải mang từ Ấn Độ qua. Nên cái này nếu mà mấy bạn muốn thực hành đó thì Faye sẽ chia nhỏ lại cho bạn trong từng cái bịch đó, có gì mấy bạn liên hệ với bên văn phòng để mình mua lại. French pearl wire. Or if they want to look up online, imported only. I don't think in Vietnam has. I don't know. Đó. Cái dây này được gọi là Zardozi, hay nó có những cái tên khác. Nếu mọi người muốn lên mạng tìm hiểu thêm đó, thì đây là hai cái tên gọi phổ biến khác của nó. Thì nó giống như là cái dây mọi người nhìn xa mọi người không thấy được, một hồi nữa mọi người cầm người thấy nó giống như là một cái lò xo, nó được cuốn rất là nhuyễn và rất là nhỏ. So it's like a spring. Okay, if you pull too much, it's waste. So it's very delicate. You have to use it with care. Thì nó rất là mỏng manh, nó giống như cái lò xo, còn cuốn bằng dây kim loại rất là mảnh thôi, nên mọi người mà kéo nó giãn ra là mình không có sử dụng được nữa, nên lúc mà mình cầm mình sử dụng nó mình phải nhẹ nhàng chút xíu. But it looks really pretty. This work is the most expensive, whether in India, outside India. If you use this, it's the most expensive work. Nhưng mà nó mỏng manh vậy nhưng mà rất là đẹp và rất là nổi bật, và cái kỹ thuật của nó cũng cao hơn đó. Nên ở Ấn Độ, ở những cái nước khác khi mà những cái tấm vải của mình mà có sử dụng cái nguyên liệu này á, thì nó được coi như là giống như là cái loại sản phẩm mà đắt tiền hơn á. So I'll show you all some designs which can be done. Thì cô cho mọi người một số cái ví dụ những cái thiết kế mà có thể áp dụng kỹ thuật thâm vuông. These are not my designs. It's from the internet. Đây là hình cô sưu tầm từ trên mạng. So you can see Zardozi here, this material. Mọi người thấy những cái dây mà nó còn cái gân mà nó rõ rệt hơn, đó là cái dây Zardozi. So not only on your dress, you can make them on your handbag, hats, any accessories also. Dĩ nhiên là mình không chỉ áp dụng thêu ở trong đầm, trong váy, mình có thể thêu lên túi xách hoặc lên nón, hoặc một cái thiết kế nào mình muốn. But the only thing is you should do it before sewing it, before stitching it, because you need to put it on a frame. Chỉ có một cái lưu ý là mình nên xử lý chất liệu, mình nên thêu trước khi mà mình may, tại vì mình phải căng lên cái khung, nhiều khi mình may xong rồi mình không có chỗ để mình căng khung được. Can I have the next presentation? So let me share with you all some of the works Vietnam students have done in 7-day workshop. So at the end of 6 days you will be knowing all the techniques. So I want a project from all of you also. Thì có thể cho mọi người xem một số cái hình sản phẩm mà các bạn học sinh viên Việt Nam trước đây đã làm được. Thì cái buổi học của mình là 7 buổi, thì đến buổi thứ 6 là mình đã học xong hết được tất cả những cái kỹ thuật thăm mua rồi. Thì cô mong là ngày thứ 7 cũng có thể có được những cái sản phẩm mà lớp mình sẽ thiết kế ra. It can be like a hoop embroidery,
or it can be on a dress. You can do anything you want. It's your wish. Just select some really nice design that you can show how good the embroidery is or how well you have learned it. Thì cái thiết kế của mình đó có thể là nó nằm trên một cái khung thêu giống như vậy, nghĩa là mình chưa có thiết kế nó, mình chưa có sử dụng nó vô một cái sản phẩm, nó chỉ cần nằm trên khung thêu như vậy, hoặc cũng có thể là mọi người làm nó thành một cái sản phẩm giống như cái khăn choàng mà cô giới thiệu ở đây. Nhưng mà cố gắng là mình có một cái thiết kế, mình cố gắng mình hoàn thành nó ở trong cái khóa học này. So this is I think in 2017 or 2018. Cái này là năm 2017 2018. So some pictures of my workshop. Then this is what the students have done. She didn't do it for the workshop but later. Thì đây là cô Hằng cũng dạy ở trường mình thì cô không có làm nó ngay trong cái buổi học, lúc đó cô Hằng cũng chỉ là học sinh như các bạn thôi. Thì cô học xong sau đó cô mới về cô mới all this is theo done một cái by. đám cưới bằng kỹ thuật thâm mua như vậy. I think the student only is wearing this. I'm not very sure. I think it's the student's wedding. You don't know the student? But she's teaching here. Okay. So I think it's her wedding. She made the dress. This during workshop. Thì cái này cũng là sản phẩm của một bạn làm ở trong cái buổi học của mình. So even on the hoop, it's okay if you don't want on a garment. Just a hoop embroidery also is okay. Thì đó nó tùy khả năng của mình. Nếu mà mình hoàn thiện được một mẫu lớn, mình làm thành một cái áo hay gì đó cũng được, mình nếu không thì nó là một cái thiết kế nằm trên cái khung như vậy cũng được. So here she has used zardosi. Cái lá này cũng có xài cái gì ra đôi tim cũng như là cái mẫu như vậy để mình thấy. So you just sit down. This is one of my first students. Đây là một trong những học sinh của trong khóa học đầu tiên của cô. I worked in a fashion institute called B-Mode before FACE. It was many years back, I think 2010. It was in Vietnam, it closed down. So there she was my student, Na Tran. So she did that whole jacket by using tambour beading. Thì bạn này cũng là một học sinh của cô, và vào cái lần đầu tiên cô về Việt Nam luôn, mình lúc đó cô còn chưa dạy ở FACE, cô dạy ở trường B-Mode, thì trường của bây giờ không còn mở cửa nữa. Thì đó, đây là sản phẩm của các bạn học sinh đời đầu của cô. Rồi toàn bộ cái áo này là bạn tự làm cái học thanh mua. Some simple designs. I think this is Hanoi. Hanoi student make this. Hình như là của học viên thời đó. You can see. All this Hanoi. So Hanoi more creative? No? Câu hỏi học sinh Hà Nội có sáng tạo không? Mình thôi giờ tôi chứng minh ngược lại ha. So next batch, I should be showing pictures of this batch, saying that next time I go to Hanoi, so I should show Ho Chi Minh design. So Thì đó là sao mình sẽ dạy ở lớp ở Hà Nội cho FACE. Thì mọi người phải làm đẹp thiệt đẹp để mọi người thấy là mình cũng sáng tạo. this I think the faculty key. She made this. Cái này là cô Lan Thi. That's her work. She also was my workshop student. Yeah, this student also has a bridal company here. I don't remember her name, but CLE, whatever, that's her company name. You know her? Rồi. Yeah. Bạn này cũng là học viên của cô, thì hiện giờ đang ra mở cái thương hiệu áo cưới là siêu
She does bridal gowns. I think Hanoi. So thank you, and today we'll just learn how to use the needles step by step. Today no using bead sequence, we cannot, because you have to first practice how to use the needles. So today the first job is to master the needles. You go back home today and you practice today a lot, because if you don't know how to use this, tomorrow no use. Thì lớp học của mình á, hôm nay mình chỉ thực hành cái kia này là chủ yếu, mình chưa có cườm, chưa có gì hết. Thì sau ngày hôm nay á, về nhà là các bạn phải thực hành thật là nhiều để mà mình quen với cây kim, thì những cái lớp sau á, mình mới tiếp tục mình áp dụng nó vô với lại chỉ với lại cườm được ha. You can do it.